Đây cái dòi này nè. Dòi này nằm trong cái keo dán sắt ha, cái keo 502 ha. Đây cái dòi nằm trong chai keo 502 ha. Dòi này có khi mình cũng không cần cần xài tới nữa ha. Nhưng mà nó để làm gì? Ha. Nó có công dụng hay lắm. Nè. Cái này là ngẫu nhiên ha, ngẫu nhiên thôi. Ngẫu nhiên á, cái đầu này nè với cái đầu bình ga mini nè bằng nhau. Ừ, bằng nhau. Rồi cái đầu nhỏ còn lại. Đầu nhỏ còn lại thì mình sẽ cắt. Mình dùng kéo, mình dùng dao mình cắt nó đi. Làm sao cho nó vừa được. Rồi, mình cắt đây. Mình canh làm sao cho nó vừa với cái đường kính của cái chốt. À, cái chốt chốt ga trong cái hộp quạt mình bơm ga ha. Rồi để tôi thử cho anh em coi ha. Rồi rút ra nè ha, dễ ở mình sẽ cắt cắt đây. Rồi mình sẽ thử. Chưa còn nhỏ quá ha, cắt tiếp. Chưa cắt tiếp. Cắt khi nào mà nó vừa thôi. Cắt khi nào mà cái lỗ này nè nó trùm được cái van ga ở đây nè, lỗ này ha. Đó. Cái lỗ này nó trùm được được cái van ga nè, cái van màu đồng này nè, trùm kín lên luôn. Cắt tiếp. Là cắt tiếp ha. Đây, cả này chưa. Rồi, trùm thử coi nó dính không? Nó vừa kích rồi. Nhấn thử à. Đó. Ha. Chưa được miếng nữa. Miếng nữa. Nó. Bởi vì mình cắt càng về vô sâu, đúng không? Thì cái lỗ này nó sẽ càng lớn ra. Ha. Nè, vô dừa nè, thấy chưa? Dừa nè. Đó, lúc này để chỉ mình bơm một vạt ga, là mình có thể bơm một vạt ga bằng cái đầu này. Nè, khỏi chế chi mệt á, tự nhiên cái này là ngẫu nhiên. Ngẫu nhiên là nó hai này nó vừa khít nhau. À, đây, cái mình bơm một vạt ga. Nè, rồi, bơm sao? Bơm kiểu vậy ha. Giờ mình bơm kiểu sao? Đây. Cái đầu này mình sẽ ấn vào trong cái lỗ van của cái hộp quẹt ha, sao cho nó ôm sát vô luôn. Rồi hai tay mình nhấn một lượt. Ở đây nhấn xuống, ở đây nhấn lên, không? Để nó mở van cùng một lúc ha. Van trong cái hộp quẹt và cái van trong cái bình ga mini này ha. Lúc đó ga nó sẽ chảy vô cái hộp quẹt này. Rồi đến khi nào nó đầy thì thôi. Đầy cái mình rút ra. Rồi chờ một hồi cho cái này nè nó hết lạnh nữa mới kẹt được. Đó. Sau này tôi thấy người ta bán mấy cái hộp quẹt khò bự nè ha, dài nè bự. Thì mình cũng có thể bơm bằng cái cách này. Cái van nó y chang nhau à. À. À.